Dạ. Rồi Thành. Cứ ra luộc món luộc là mình chấm mắm ruốc. Trước đây á, vì mình bỏ hòa tủ đông á, mình ăn tới hai anh em vẫn ăn được nha. Thèm lúc nào ăn lúc đó, cô chú anh chị rất là ngon luôn. Mình mời cô chú anh chị nha. Còn ngày trước là phải để tới mùa. Còn ngày trước là phải đợi tới mùa mới có ăn. Tại cái ruốc này nó không phải lúc nào cũng có luôn anh chị. Nó bữa này cũng hết rồi, mới có lại nghỉ đầu tiên đó chứ. Mà tụi em không chờ kịp chín luôn á. Ngon. Nó vừa tới là nó vừa thơm thơm mắm sơ sơ là ăn nó đã ngon rồi. Còn không thì trộn gỏi sống cũng ngon nữa. Ngậm được không? Em thích ăn mỡ ngạp quá. Đã. Tào mát nó cho ăn sướng.